ba. Thì tôi đang get ready. Mình lót cái mặt nạ ra xong, bây giờ mình sẽ sấy tóc. Thì mấy bạn giống tôi là lúc tôi đang làm tóc nè, mình không muốn cái mặt mình nó quá khô trước khi mà trang điểm, mà để cho mấy cái chất dưỡng nó thấm vào trong mặt luôn ấy. Thì mình nhớ là phải xịt khoáng nè, dưỡng ẩm nè. Tôi sẽ xịt bằng cái này trước, bằng cái nước này dầu á. Xong rồi á, tôi sẽ chỉnh một cái lớp của Kose cho mình prep cái mặt của mình trước khi mà mình đánh nền hay là make up, thì nó sẽ giữ rất là lâu luôn. Cái thời gian mà tôi đi làm mấy cái brand đó mọi người, kiểu đi làm cả ngày gần cả 12 tiếng nhưng mà nó giữ được rất là lâu. Thì mình chỉ cần dặm lại trong ngày một chút xíu thôi, nhưng mà nó không có bao giờ mà bị bể nền hết trơn á. Lúc mà mình làm tóc ấy thì mình lúc nào cũng để cái góc cái đuôi tóc nó ở dưới đây nè. Thì khi mà nó có cái luồng gió đó ra thì nó sẽ hít. Chứ mấy bạn mà cứ để ở đây thì nó sẽ không có cái lực ấy, nó không có cái luồng gió mạnh đủ để nó cuốn hết tóc của mình vào. Đó. Để ở đây nè, mình đẩy lên từ. Xong rồi mấy bà giữ giùm tôi, cái này là 10 giây nóng và 5 giây nguội. Mình bật cái độ cua ra 5 giây. Xong rồi mình sẽ thả xuống thì sẽ gọn như thế này. Làm ơn đừng có chảy ra giúp tôi nha. Đó. Thì tôi để cái tóc nó xoăn như vậy, hơi những con chó sồn chút xíu, nhưng mà lúc lát nữa mình chải ra nó sẽ rất là đẹp. Thì mình cứ để cho nó cool down một chút xíu. Đó, cái máy này mình thấy là nó hơi xinh rồi đó. Thì bây giờ tôi sẽ làm cho nó phồng lên một chút xíu, đẩy cái này lên. Đó, xong bây giờ mình sẽ làm make up. Thì tôi sẽ làm một cái make up look mà mình để dùng để đi chơi buổi tối nhiều hơn, hoặc là ví dụ như muốn lên hình đẹp hay là lên video nhìn nó xinh xắn hơn ấy. Chắc là phải prep cái mặt của mình là có skincare dưỡng hết rồi, mình nó hơi kiểu môi dưỡng ẩm ẩm thế này nè, thì mình đánh make up nó mới đẹp nha. Chứ mà cái mặt mình nó khô queo thì bạn đánh make up cỡ nào đi nữa nó cũng sẽ không đẹp. Bước đầu tiên tôi sẽ làm á là hồi nãy tôi có xịt mặt rồi, nhưng mà lúc nào tôi cũng sẽ là dặm là một lớp dưỡng cho cái mặt của mình nó đánh nền sẽ đẹp nhé. Và cái bông mousse này lúc nào nó cũng phải mình cũng phải cho nó vào nước để nó nở ra. Thì và lúc này nó cũng phải ẩm ẩm nha, chứ không có được khô queo rồi nó bị cứng ấy, thì nó đánh make up sẽ không đẹp luôn. Xịt ẩm với lại xịt kiểu cái chai khóa make up ấy ở trên cái miếng beauty blender này. Xong rồi ấy, tôi thử làm cái soda makeup analyzing. Người bỏ cái mặt mọi người vô á, thì xong rồi nó sẽ cho là ổ này mình đánh make up sao cho cái nó tô lên cái nét đẹp của mọi người. Thì hóa ra là tất cả các make up tôi làm là đúng theo cái kiểu nó nói luôn. Tại vì hồi trước tôi có đi học make up cá nhân, cho nên là tôi biết là cái này nó hợp với tôi ấy. Còn cái nào không hợp tôi đánh là nó ghê lắm mọi người, cái mặt nên đúng xấu luôn. Nên là con gái mà biết make up là cực kỳ quan trọng luôn. Bây giờ mình bắt đầu nhé. Thì đầu tiên khi mặt mình nó đã khô rồi thì mình sẽ dùng cái này là một cái eyeshadow primer của Urban Decay. Thì tôi dùng cái này để đánh với cái phần dưới cái phần bọng mắt này, để
Tôi không có dùng đánh cái phần primer eyeshadow mọi người. Tôi chỉ dùng cái này để đánh ở dưới cái chân, cái bụng mắt của mình nè. Tại cái chỗ này quầng thâm của tôi khá là nặng. Và đánh nó ngay cái rãnh cười một chút xíu. Thì cái này á, nó làm cái lớp makeup của mình nó smooth, nó trơn tru. Và nó sẽ dính cái lớp concealer rất là lâu luôn. Tiếp theo ấy là tôi sẽ dùng cái Bobbi Brown Corrector Concealer, là cái che khuyết điểm, và nó là kiểu như là color corrector chứ nó không phải là che khuyết điểm thâm đâu nha mọi người. Thì cái màu của nó sẽ hơi, ví dụ như mắt của hồi đó là ví dụ như mắt của ai á bị quầng thâm của tôi nè, ví dụ như mấy bà đánh concealer lên cái màu concealer như màu kem nền á, nó sẽ rất là giả. Nhưng mà ví dụ như mình đánh cái này á, nó rất là tự nhiên, nó mỏng lắm nha, nó mỏng nhưng mà nó nè, mọi người nhìn đi, kiểu bên đây nó sẽ kiểu tự nhiên giống như là mất luôn cái bộ mắt như là Photoshop vậy á. Còn á cái bên đây nè, đó, bên đây là đánh corrector, còn bên đây là không có. Nó rất là khác luôn. Ví dụ như hôm nào mình make up nhẹ, mình không có muốn make up nặng, chỉ cần đánh kem chống nắng, đánh cái này lên một chút xíu thôi là nó sẽ rất là ok. Thì đó, mình là giống như là tôi Photoshop luôn cái bộ mắt của tôi luôn, không biết mọi người. Thì cái tôi có một cái vùng da nó hơi đều màu da cục thâm nó để lại nè, cũng sẽ đánh một cái lớp corrector nhẹ lên để cho nó trơn. Lát nữa mình đánh kem nền hay chỉ cái điểm nó sẽ đều hơn ấy. Xong rồi tiếp theo, cái mặt lúc nào cũng phải ẩm giúp tôi nha. Kiểu nếu tôi ở bên đây nó lạnh hơn một chút xíu nên thích cái mặt nó kiểu mướt hơn, đánh make up cho nó đẹp. Trời ơi, làm con gái tốn tiền dễ sợ. Kiểu cái mặt của mình mỗi lần make up ra được là chắc tôi nghĩ là cái tiền sản phẩm mỹ phẩm nó rất là nhiều á. Thì nếu mà mình chưa có kết thúc cái lớp make up của mình á, thì đừng có sấy nó quá khô nha. Chỉ sấy cho nó kiểu nó vô cái mặt mình nó nhanh hơn á, để mình make up cho nó lẹ. Tiếp theo là tôi sẽ đánh concealer trước. Nhiều người thì sẽ đánh concealer sau, nhưng mà tôi thấy là khi mà tôi đánh concealer trước và tôi đánh kem nền lên á, nó lại nó giữ lâu hơn, và nó sẽ nhìn nó tự nhiên hơn là lúc mà tôi đánh cái che khuyết điểm sau ấy. Thì mấy bà mà khuyết điểm ít ấy thì nên sẽ đánh một lớp nhẹ concealer ở dưới trước, xong rồi đánh kem nền lên trên. Xong rồi ấy, nếu mà mình có những cái khuyết điểm nữa ấy, mình có nhiều cái khuyết điểm nữa, thì mình sẽ có một cái loại concealer mà nó dạng đặc, dạng cứng, dạng như là cái jar như vậy nè. Thì đánh nhẹ lên á thì nó mới che được. Thì như cái mặt của tôi á thì tôi có khuyết điểm, nhưng mà khi tôi bị thâm thì nó sẽ rất là lâu và nó rất là khá là đậm màu, và cái da mình nó sáng ấy. Thì bình thường á tôi bị một cái là tôi bị quầng thâm đó nè. Tôi bị quầng thâm, tôi sẽ đánh ở phần dưới cái khóe miệng của mình một chút xíu, ngay cái chỗ tôi bị thâm nè. Như cái máu tôi cũng bị, có một số cái chỗ nó bị thâm đó. Sau đó là mình sẽ chậm cái này. Xong rồi tiếp theo là kem nền. Kem nền của tôi dùng chính là kem nền Estee Lauder và kem nền Giorgio Armani. Thì tôi sẽ mix nửa này nửa kia. Tại vì cái da của tôi là da hỗn hợp thiên dầu,
Cái này là màu cool 4 1C1 và cái này là màu gì không biết nữa, nó tróc rồi. Tông màu pink beige or something like, tại vì cái da của tôi là cool tone. Tôi mix, có mấy chị kêu là mix thì nó sẽ dễ bị khô lại, nhưng mà khi mà tôi mix một cái lạng lỏng với một cái gì nó hơi đặc, nó không khô nhanh như vậy đâu mấy bạn. Mình đánh một cái lớp mỏng lên nha. Tôi không phải trang điểm chuyên nghiệp cho nên là tôi không có dùng kiểu nhiều cọ mỏng ấy. Thực ra dùng cái tôi cũng có nhưng mà nó hơi mất thời gian, lấy cái cọ mỏng nó quét nó sẽ đẹp hơn nha. Không, mình sẽ một cái lớp mỏng như vậy đó. Thì mấy bà chét giùm tôi chét là đó, mà chét nhiều, chét từ cái khổ mà nó có nhiều thịt nhất ấy. Xong rồi ấy, mình bắt đầu mình đánh từ cái chỗ nhiều thịt đó đi ra. Bà lưu ý giúp tôi là nên mua kem nền sáng hơn tông một tông nha, ít nhất một tông nha, tại vì cái kem nền nó sẽ xuống tông mọi người sau một khoảng mấy tiếng ấy. Cho nên là ai mà chọn cái màu nó quá tuyệt với cái màu da khoảng 1-2 tiếng trời ơi nó xuống tông á, hả, cái mặt nó tối thui là ghê lắm. Kinh nghiệm của tôi là phải mix sáng hơn một màu một chút xíu, đừng có sáng quá giống như là lát make up cái mặt như con ma gì đó, xong rồi cái người đen thui. Tiếp theo á, cái mặt tôi là tôi thiên về kiểu shopping, là kiểu làm cái góc mặt của mình nó lộ ra hơn á bằng highlighter, chứ không phải là kiểu contour nhiều ấy. Tôi không có biết contour giỏi lắm đâu mọi người ơi. Tôi chỉ biết là cái mặt tôi nó nhìn nó ok hơn thôi. Đó. Tôi trang điểm thôi, kiểu mấy chị ở Việt Nam chỉ make up rất là hay, là kiểu như là cái lớp concealer nào mà mình nên đánh mạnh, lớp nền nào là mình nên đánh mỏng hay gì đó, là kiểu có hết mọi người. Mình chỉ quan trọng là mình tập hay không, cứ tập từ từ thì nó sẽ đẹp thôi. Tiếp theo là xịt một lớp khóa nền. Mình dùng của Kose Enamel Matte. Cái chai mát này chắc tôi dùng mấy năm rồi, chưa đổi luôn á, chưa đổi brand. Bây giờ cái nền nó khô một xíu nè. Món của tôi dùng là của hiệu Kenmake của Nhật. Mà trước đó thì cái hiệu yêu thích nhất của tôi là của Kat Von D. Là tôi xài cái brand này, cái phấn phủ này ít nhất là 4 năm, không đổi luôn. Tôi đổi mấy hiệu và tôi xài tầm lâm hết, nhưng mà cuối cùng cũng quay lại vì nó kiềm dầu cực kỳ tốt luôn á. Thì bây giờ đã kiếm được một cái brand có sự kiềm dầu tương đương. Tôi không có thích xài phấn bột, phấn mà like loose powder á mọi người. Tôi thích xài phấn nén tại vì nó tiện hơn. Đó, mọi người đánh nó nhẹ chậm đó. Một là mình dùng bông phấn, hai là mình dùng cọ nha. Dùng cọ thực ra là nó đẹp hơn. Tôi đã quên cây cọ nha, bạn trai của tôi rồi. Nói là đánh nhẹ. Nhớ đánh cái khóe mắt của tôi nha. Ai mà muốn cái mặt mình nó nhỏ thì làm ơn á make up lì giúp tôi nha. Còn ai á mà muốn cái mặt mình nó nhìn nó tròn hơn ấy thì phải làm make up kiểu Chloe. Nên lúc này tôi cũng đánh từ cái phần nhiều thịt nhất, xong rồi tôi sẽ tán nhẹ ra kiểu mấy cái viền cặp. Mấy bà đánh ra mà lúc mấy bà sờ vô này mày thấy nó ráo, nó mịn á, nó không có bị ẩm á, thì lúc đó là cái nền nó mới chắc. Còn mình sờ vô mà mình vẫn thấy nó hơi ẩm á, là cái nền của mình nó sẽ bị bể đó mọi người. Mình còn cái nhẹ một chút xíu, mình dùng cái này. Tôi dùng cái này
thì tôi sẽ dùng cái màu nhẹ nhất ấy. Tôi đánh là tôi chỉ phủ ngay cái phần này nè, cái đường chân tóc của tôi, để nó không có bị giả tạo. Đánh cái phấn, đánh phủ phấn lên, sợ cái mặt nó bị giả trơn á. Chứ thực ra tôi cũng chả còn thua gì nhiều đó. Mình làm cái chân mày thì mình sẽ cho lấy cái gel này đánh ngay cái phần giữa và cái phần gần cái phần giữa của chân mày của mình này. Xong rồi tôi lấy cái cây brush này, tôi tán ra, kéo ra đằng sau và đẩy đằng trước này, thì nó sẽ không có bị giả. Tại mình đang có tóc của tôi là tóc màu nhuộm nên tôi phải đánh cái eyebrow nó có màu sáng hơn một chút xíu thì nhìn nó mới đẹp. Hồi xưa tôi làm makeup á, tôi làm makeup, trời ơi tôi vẽ cái lông mày xấu lắm mọi người, xấu kinh khủng khiếp. Tôi coi hình là tôi muốn ói luôn á. Mà hả, mà không hiểu sao đó tự tin ghét cái mặt đó đi ra ngoài đường. Trời ơi, bây giờ coi hình lại thấy mà mắt gớm. Thì bây giờ đó là lý do mà tôi lúc mà tôi về Việt Nam chơi tôi đi học makeup cá nhân. Tại vì tôi thấy tôi makeup ghê quá. Với lại lúc đó đi làm á là cái gương mặt, cái ngoại hình của mình rất là quan trọng lúc mà mình đi làm. Cho nên là tôi muốn cải thiện cái đó. Đó, mình đánh ra nhẹ. Nếu mà bạn nào còn muốn tự nhiên hơn á, thì dùng cái bột. Sau khi mà có cái này rồi thì mình sẽ đánh blush, dùng hai màu lẫn cái Too Faced lại của YSL. Cứ do tôi đánh má hồng trước là tại vì tôi thích cái mặt của tôi nhìn nó hồng hào, và đánh cái má hồng trước thì sẽ tiết chế được cái phấn eyeshadow. Tôi lấy cái phấn màu nhẹ, màu baby pink, tôi đánh nó vòng kiểu từ cái chân mắt đi xuống ấy. Cái đuôi mắt đi xuống chứ. Cái này nó hơi cứng nhỉ. Where is my other one? Tôi sẽ đánh cái này nhẹ thôi. Đánh ngay cái ngay dưới cái mũi của tôi nè. Để cái mũi của mình nó hơi dài ấy, thì đánh nó sẽ tạo cái ảo giác là cái mũi của mình nó ngắn lại một chút xíu. Đó là tôi đánh nó hơi xéo lên một chút xíu, mà đừng có xéo quá như vậy. Đó, đánh tròn là vậy nè. Má hồng nó đậm hơn một chút xíu. Cái này đánh ngay cái khúc ở trên này nè, nó tạo cái hiệu ứng là nó kiểu hồng hay á mọi người. Thì mình sẽ dùng một cái màu đậm hơn. Cái này bản màu của Makeup Forever. Mình dùng cái màu hồng nó hơi đậm hơn một chút xíu. Xong rồi chân mắt đi lên ấy. Tạo ra cái kiểu nó hơi ombre dưới đó. Xong rồi tiếp theo là tôi dùng cái màu đậm hơn từ cái giữa con mắt này. Mắt lên chứ không phải là đánh từ giữa ra giống như hồi trước mình học từ hồi coi trên mạng á. Là tại vì á cái mắt của người châu Á mình á, cái bầu mắt của mình không có sâu. Mình mà đánh, nhiều khi mình đánh từ khúc này nè đánh ra, hay đánh như giữa mắt ấy, là nhiều khi mình lố nó lên đây luôn mọi người. Đó. Đó chính là một cái eyeliner nhẹ nhàng xinh xinh. Dùng cái eyeliner của Canmake. Tôi sẽ kẻ cái phần dưới thôi.
kẻ từ điểm ở giữa này, cái sát cái chân mía. Bên này cũng vậy, tôi làm theo kiểu tự nhiên chứ không có phải kiểu kiểu nhìn cho nó đậm á mọi người. Đó là kẻ gì nha, cái cọ như thế này, xong rồi tôi lấy cái phấn màu nâu đậm, xong tôi tô đè lên nó một chút xíu. Tôi lấy một cái cọ hồi nãy, tôi make sure là nó blend. Ok, sẽ dùng cái này, đây là cái cây bụng mắt thì mọi người nheo mắt này nè, đó mình kẻ cái này ra, với cái chân này đó. Mà mấy bạn phải kẻ khéo khéo, không nhìn ở ngoài này nó ghê lắm luôn á. Bình thường là tôi nối mi với mọi người, nhưng mà ngày mai tôi mới đi làm mi, bây giờ cái mi của tôi còn chút xíu rồi thì tôi trải như vậy xong rồi. Where's my glitter? Okay. Cái cây này tôi mua ở bên Nhật mà tôi không cái hiệu gì không biết nữa. CP like, tôi thấy Twice quảng cáo, tôi thấy đẹp và tôi mua. Thì mình có thể mua hiệu nào cũng được. Tôi là có cả một cây của Urban Decay, tôi thấy rất là tốt, kiểu last cực kỳ, like last so long. Rất là đủ duyên luôn nha. Mình lấy cái phấn highlight của Dior, đánh ngay lên cái phần mũi, cái hồng cầm nè. Tôi không có đánh lên trán tại vì á cái mặt của tôi nó bị nó phần ở trên đây nó bị dài hơn ấy, nên là tạo cái cảm giác là nó sẽ cân bằng nếu mình highlight ở dưới nhiều hơn. Đó, đó là xong. Xịt, cái này là cái chai xịt của matte là dạng lì ấy. Trời ơi, nó giữ cái lớp makeup của mọi người cả ngày luôn. Ai mà bị da dầu giống tôi, really recommend. Xong rồi bây giờ mình sẽ chải cái tóc của tôi ra. Không có kiểu nó là tóc xinh, tóc nó hơi khô một xíu nhưng mà trong miếng dầu vào sẽ đẹp thôi. Hope you guys enjoyed this video and I will see you guys soon.